Thưa quý vị, ở Philippines, 41 người chết do bão Melor. Tính đến ngày 18 tháng 12, cơn bão Melor tại Philippines đã làm 41 người thiệt mạng. Theo Hội đồng Quản lý Rủi ro Thiên tai Quốc gia, ông Alexander Palmer, hiện vẫn còn 4 người mất tích, 20 người bị thương và 750.000 người phải sống trong trung tâm sơ tán sau khi cơn bão đi qua. Ước tính thiệt hại do cơn bão gây ra là hơn 935 triệu peso, tương đương với 19,7 triệu dollars. Người dân tại khu vực vùng trũng ở tỉnh Pampanga ở Philippines hiện vẫn đang phải vật lộn với nước lũ. Hiện có khoảng 1/3 dân cư tại tỉnh này vẫn sống trong cảnh không có điện cho tới tuần sau. Một người dân địa phương cho biết họ thực sự cần giúp đỡ sau trận lũ này, nhất là khi Giáng sinh và năm mới đang đến gần. Họ thậm chí không thể làm việc vì nước lũ. Trong khi đó, thì theo cơ quan khí tượng Philippines, một cơn bão khác mang tên Onyok cũng đang tiến vào Philippines. Vào sáng ngày 18 tháng 12, Onyok tiến vào khu vực Caraga trên đảo Mindanao. Nhiều khu vực trên đảo đã ban hành cảnh báo bão cấp 1. Bão có thể gây mưa vừa hoặc là mưa to trong phạm vi 100 km tính từ nơi tâm bão đi qua. Theo dự báo, Onyok sẽ ra khỏi Philippines vào ngày 21 tháng 12 tới. Trung bình mỗi năm Philippines hứng chịu khoảng 20 cơn bão. Trong năm 2013, bão Haiyan đã giết chết hơn 6.300 người và khiến cho 1,4 triệu người ở miền trung Philippines rơi vào cảnh không nhà cửa.